Quý khán giả đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay được phát sóng từ thứ Hai đến thứ Bảy hàng tuần. Chương trình hôm nay có các tin tức quốc tế đáng chú ý sau. Cập nhật diễn biến tình hình xung đột tại Đông Âu. Bên cạnh chiến trường miền đông Ukraine, mặt trận ở miền Nam vẫn đang chứng kiến các cuộc giao tranh. Mới đây, Bộ Quốc phòng Ukraine đã công bố đoạn video ghi lại khoảnh khắc tổ hợp tên lửa quái thú Bắc Cực của Nga bị phá tan tành bởi pháo kích nước này. Ở diễn biến khác, Điện Kremlin chính thức lên tiếng về đề xuất đổi đất lấy hòa bình cho Ukraine của Mỹ. Trong khi đó, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump cho rằng chính quyền người kế nhiệm Joe Biden cần ngừng vũ trang cho Ukraine. Thay vào đó, hãy đóng vai trò tiên phong cho tiến trình giải quyết cuộc xung đột lớn nhất ở châu Âu từ Thế chiến II. Liên quan đến vấn đề hạt nhân, mới đây, cựu Ngoại trưởng Nga Andrei Kozyrev tuyên bố Tổng thống Putin sẽ không chơi dao hai lưỡi với loại vũ khí này, mà mục tiêu của nhà lãnh đạo là chinh phục Ukraine và răn đe phương Tây. Các tin tức đáng chú ý khác về xung đột Đông Âu. Ukraine cảnh báo có thể cắt đứt quan hệ ngoại giao với Iran bất cứ lúc nào. Hungary tố đại sứ Mỹ can thiệp chuyện nội bộ vì đá xéo lập trường thân Nga của nước này. Một số thông tin nổi bật trên thế giới. Mỹ, Hàn tiếp tục tập trận chung bất chấp cảnh báo từ Triều Tiên. Thủ tướng Đức kêu gọi Mỹ đừng đối xử tệ với EU trong vấn đề thương mại. Đức Giáo hoàng Francis gặp gỡ gia đình Tổng thống Nam Sudan. Ấn Độ bắt 1.800 người đàn ông trong chiến dịch chống nạn tảo hôn. Các nhà khoa học nỗ lực cứu lấy san hô dạn Florida Keys. Không khí lễ hội sôi động tràn ngập nhiều nơi trên thế giới trong ngày qua. Thú vị cuộc diễu hành Tết Nguyên đán con thỏ ở Singapore. Tìm hiểu cuộc chạy marathon xuyên 7 lục địa khắc nghiệt nhất trên thế giới. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 4 tháng 2. Mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là những tin tức đáng chú ý về diễn biến chiến sự Đông Âu, cập nhật tình hình giao tranh ở trên tuyến miền Nam Ukraine. Trên Twitter, Bộ Quốc phòng Ukraine mới đây đã công bố đoạn video ghi lại khoảnh khắc lực lượng vũ trang phá hủy một hệ thống phòng không của Nga tại một ngôi làng ở tỉnh Kherson. Theo Newsweek, vũ khí bị phá hủy của Nga là hệ thống tên lửa phòng không Tor M2DT, được quân đội Moscow ra mắt hồi tháng 5 năm 2017 trong Đại lễ duyệt binh, nhân ngày chiến thắng hàng năm của Nga. Theo trang Army Recognition, đây là hệ thống phòng không tầm ngắn được thiết kế đặc biệt để hoạt động ở vùng khí hậu Bắc Cực. Vào ngày 13 tháng 12 năm ngoái, Newsweek đã từng đăng tải video cho thấy Nga đã triển khai hệ thống Tor M2DT đến Ukraine. Đến gần đây, Bộ Quốc phòng Ukraine công bố đoạn phim ghi lại cảnh hệ thống tên lửa bị pháo binh của quân đội Kiev phá hủy. Bộ này viết, hệ thống Tor M2DT đã trở thành ngôi sao trên truyền hình Nga khi nó được triển khai tới Ukraine. Nhưng ngay sau đó, máy bay không người lái của chúng ta đã phát hiện ra và hỏa lực đã triệt hạ nó. Vũ khí Tor M2DT bốc cháy dữ dội. Theo một tài khoản về tình báo trên Twitter, hệ thống phòng thủ tên lửa Bắc Cực được bố trí gần làng Cherboda ở tỉnh Kherson, miền nam Ukraine. Sau khi tuyên bố rút quân khỏi Kherson vào ngày 11 tháng 11 năm 2022, lực lượng Nga vẫn tiếp tục không kích và nã pháo vào các khu vực của tỉnh này. Cuối tuần trước, cơ quan quân ủy thành phố Kherson báo cáo quân đội Nga đã pháo kích dữ dội vào khu dân cư ở quận Berilov, khiến ít nhất 3 người thiệt mạng và 6 người khác bị thương. Liên quan đến những thông tin được truyền thông rầm rộ đưa tin trong thời gian qua, cho rằng Mỹ đã bí mật đề xuất Ukraine chấp nhận đổi 1/5 lãnh thổ lấy hòa bình với Nga, sau Washington, mới đây Điện Kremlin đã bác bỏ tin này. Theo tờ New Zürcher Zeitung NZZ của Thụy Sĩ, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã cử Giám đốc Cục Tình báo Mỹ CIA William Burns bí mật đến Moscow và Kiev vào giữa tháng 1 để thực hiện một hòa ước. Trong đó, Washington đề nghị giao cho Nga 20% lãnh thổ Ukraine nhằm mục đích đàm phán hòa bình. Phát biểu khi được yêu cầu bình luận về thông tin này hôm 3 tháng 2, người phát ngôn viên Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov nhấn mạnh, toàn bộ bài báo là một trò lừa bịp. Trước đó, phía Nhà Trắng cũng lên tiếng khẳng định thông tin mà tờ NZZ đăng tải là không chính xác. Theo tờ Washington Post,
Chuyến thăm bí mật của Giám đốc CIA Burns đến Kiev vào tháng 1 là để gặp và thông báo sơ lược với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky trước khi Mỹ công khai việc gửi xe tăng chiến đấu đến chiến trường Đông Âu. Hiện Kiev chưa có bình luận về đề xuất đổi đất lấy hòa bình trên. Những vùng lãnh thổ của Ukraine mà Nga đã tuyên bố sáp nhập cho đến nay là Donetsk, Luhansk, Zaporizhia và Kherson vào tháng 9 năm ngoái và trước đó là bán đảo Crimea hồi năm 2014. Tuy nhiên, Ukraine và phương Tây đều không công nhận. Trong khi đó, phía Mỹ cùng ngày lên tiếng bác bỏ các cáo buộc gần đây của Nga cho rằng Washington đã và đang triển khai vũ khí sinh học ở Ukraine, bao gồm coronavirus, căn bệnh đã cướp đi sinh mạng của gần 7 triệu người trên thế giới. Chuyện đó không có thật. Tôi không có bất kỳ từ ngữ nào khác để diễn tả về những cáo buộc này. Phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia John Kirby trả lời khi được yêu cầu bình luận về những bằng chứng liên quan đến phòng thí nghiệm sinh học của Mỹ ở Ukraine, do Trung tướng Nga Igor Kirillov đưa ra trước đó. Ông Kirillov, chỉ huy lực lượng phòng thủ hạt nhân, sinh học và hóa học của Nga cho biết, họ đã thu thập được 20.000 tài liệu, manh mối liên quan đến các chương trình sinh học của Mỹ ở Ukraine, bao gồm cả lời khai của nhân chứng. Trong đó có bằng chứng được tìm thấy gần đây cho thấy các công ty dược phẩm phương Tây đã tiến hành nghiên cứu HIVS trên quân nhân Ukraine. Theo Yahoo News, các chuyên gia phương Tây về vũ khí và hóa học cũng coi những cáo buộc trên là kỳ quặc và cho thấy Nga đang tuyệt vọng. Đáng chú ý, ông Darin Kimbarn, giám đốc điều hành Hiệp hội Kiểm soát Vũ khí cho biết, Nga đang ra sức theo đuổi chủ nghĩa đặt câu hỏi ngược lại để biện minh cho hành động của họ ở Ukraine. Khi được hỏi liệu Mỹ từng phát hiện vũ khí sinh học ở Ukraine chưa, người này cũng thẳng thừng trả lời không. Hiện Nga chưa phản hồi về những thông tin trên. Cũng trong ngày 3 tháng 2, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump tiếp tục có bình luận đáng chú ý về chiến sự Đông Âu khi ông cho rằng chính quyền ông Joe Biden nên cắt giảm viện trợ vũ khí cho Ukraine và đóng vai trò tiên phong cho các cuộc đàm phán hòa bình để chấm dứt xung đột. Trong một buổi phỏng vấn, khi được hỏi liệu Mỹ có nên gửi máy bay chiến đấu phản lực F-16 cho Ukraine hay không, ông Trump đã trả lời rằng, tôi nghĩ Washington phải đóng vai trò đàm phán hòa bình cho Nga và Ukraine thay vì gửi quá nhiều vũ khí cho Kiev. Ông Trump cho rằng châu Âu đang làm ít hơn Mỹ đối với các cuộc khủng hoảng ở Ukraine. Cựu Tổng thống nói rằng, châu Âu phải làm nhiều hơn nữa vì xung đột ở Ukraine ảnh hưởng đến họ nhiều hơn là tác động đến nước Mỹ. Ngoài ra, tỷ phú Donald Trump còn cho rằng cuộc chiến ở Đông Âu phải ngưng lại ngay lập tức. Xung đột sẽ kéo dài nếu Mỹ tiếp tục gửi vũ khí. Ông Trump đã nhiều lần chỉ trích chính quyền Tổng thống Joe Biden về cách xử lý xung đột ở Ukraine. Tuần trước, ông Trump phát biểu rằng người kế nhiệm của ông đã đưa thế giới tới bờ vực của Thế chiến 3. Ông Trump tuyên bố nếu ông là Tổng thống thì xung đột Nga-Ukraine đã không xảy ra. Tính đến ngày 25 tháng 1, Mỹ đã cam kết các gói viện trợ mới cho Ukraine lên đến 27 tỷ đô la Mỹ, bao gồm pháo hạng nặng, xe tăng, hệ thống tên lửa phòng không và phương tiện chiến đấu bộ binh. Trong khi đó, ông Andrei Kuzyrev, cựu Ngoại trưởng Nga dưới chính quyền Boris Yeltsin, mới đây đã đưa ra những quan điểm cá nhân về chiến lược của Tổng thống đương nhiệm Vladimir Putin đối với cuộc chiến ở Ukraine. Cụ thể, ông Kuzyrev đề cập tới vấn đề sử dụng vũ khí hạt nhân của Nga. Ông Kuzyrev cho rằng các mối đe dọa hạt nhân từ ông Putin và việc Mỹ quyết định không gửi tên lửa tầm xa và máy bay chiến đấu cho Kiev không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Washington và Moscow đã có những căng thẳng về vấn đề vũ khí hạt nhân trong quá khứ. Họ hiểu rằng việc này có thể dẫn đến sự hủy diệt lẫn nhau. Theo ông Kuzyrev, trong gần một năm xung đột ở Ukraine nổ ra, Tổng thống Putin đã tăng cường nhiều đợt không kích từ xa vào các thành phố và cơ sở hạ tầng của Ukraine, đồng thời đe dọa đến việc sử dụng vũ khí hạt nhân. Trong khi phương Tây từ chối gửi tên lửa tầm xa và máy bay chiến đấu F-16 cho Kiev, ông Putin vẫn tiếp tục tấn công Ukraine từ xa cho đến khi quốc gia này kiệt quệ. Ông Kuzyrev nói, đó là mục tiêu của nhà lãnh đạo nước Nga. Ông ấy muốn chinh phục Ukraine và dùng vũ khí tầm xa để răn đe phương Tây. Tổng thống Putin sẽ không tự sát bằng cách sử dụng đến vũ khí hạt nhân. Một số tin tức đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Thưa quý vị, gần đây mối quan hệ giữa Ukraine và Iran đã trở nên căng thẳng khi Kiev đưa ra bằng chứng về sự xuất hiện của các UAV do Tehran sản xuất trên chiến trường Ukraine. Mới đây, Kiev khẳng định họ có thể cắt đứt mối quan hệ ngoại giao với Iran bất cứ lúc nào.
Hôm 3 tháng 2, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba cho biết ông đã đệ trình đề xuất cắt đứt quan hệ ngoại giao với Tehran lên Tổng thống Volodymyr Zelensky vào tháng 10 năm ngoái. Theo nhà ngoại giao, đề xuất này có thể được thông qua bất kỳ lúc nào, tùy thuộc vào các hành động của Iran trong tương lai. Ngoài ra, Ngoại trưởng Kuleba cũng nhắc đến vụ tấn công bằng UAV nhằm vào một nhà máy quân sự ở tỉnh Isfahan của Iran vào đêm 29 tháng 1. Ông cho biết bản thân không biết bên nào đứng sau vụ việc này. Nhà ngoại giao hàng đầu của Ukraine đồng thời khẳng định đất nước của ông chưa làm bất kỳ điều gì không đúng với Iran. Hiện Tehran chưa bình luận về phát ngôn của Ngoại trưởng Ukraine. Bình luận được ông Kuleba đưa ra trong bối cảnh các công tố viên Ukraine nghi ngờ Iran tham gia vào quá trình sản xuất và cung cấp máy bay không người lái cho Nga. Dù Moscow và Tehran đã nhiều lần bác bỏ cáo buộc, nhưng vừa qua, Mỹ và Liên minh châu Âu đã áp đặt lệnh trừng phạt lên các cá nhân, công ty thuộc lĩnh vực phát triển, sản xuất máy bay không người lái của Iran. Chính phủ Canada cùng ngày tiếp tục gia tăng sức ép lên Nga vì xung đột ở Ukraine khi đưa thêm 38 cá nhân và 16 tổ chức của Nga vào danh sách trừng phạt. Moscow ngay sau đó đã lên tiếng chỉ trích gay gắt. Theo thông báo của Bộ Ngoại giao Canada, các cá nhân, tổ chức nêu trên đã đồng lõa với việc lan truyền thông tin sai lệch và tuyên truyền của Nga để biện minh cho những gì đang xảy ra trên khắp Ukraine. Trong số này có tập đoàn truyền thông nhà nước Nga Mia Rossiya Segodynia và ca sĩ Nikolai Pashkov, người đã biểu diễn trong một chương trình âm nhạc ủng hộ chiến dịch quân sự của Moscow ở Ukraine. Phản ứng về động thái trên, Đại sứ Nga tại Canada, ông Oleg Stepanov khẳng định Ukraine sẽ nhanh chóng có động thái đáp trả tương xứng mọi hành động không thân thiện từ chính quyền Ottawa. Kể từ khi xung đột nổ ra vào cuối tháng 2 năm ngoái, Canada là một trong những quốc gia ủng hộ Ukraine mạnh mẽ nhất. Cho đến nay, Ottawa đã trừng phạt gần 4.000 cá nhân, tổ chức của Nga và Belarus. Trong khi đó, Hungary, một thành viên Liên minh châu Âu nhưng có quan hệ mật thiết với Nga, mới đây đã tỏ thái độ gay gắt với Mỹ. Cụ thể, Ngoại trưởng Hungary, ông Peter Szijjarto cho rằng Đại sứ Mỹ tại Budapest đang can thiệp vào công việc nội bộ của nước này. Ngoại trưởng Szijjarto đưa ra nhận xét sau khi cuộc phỏng vấn đại sứ David Pressman, người đứng đầu cơ quan ngoại giao của Washington tại Budapest kể từ tháng 9 năm 2021, được phát hành trên tờ Politico hồi đầu tuần. Trong đó, nhà ngoại giao của Mỹ nhận định rằng các nhà hoạch định của Hungary đang cố gắng thúc đẩy những chính sách được Tổng thống Nga Vladimir Putin tán thành. Ý ám chỉ đến việc Hungary phản đối các lệnh trừng phạt Nga và ủng hộ các đề xuất ngừng bắn của Moscow. Phát biểu trong cuộc họp báo mới đây, ông Szijjarto nhấn mạnh, không bất kỳ ai từ bên ngoài có thể chỉ bảo chúng tôi phải sống như thế nào. Vì vậy, việc công dân nước ngoài, kể cả đó là một đại sứ, họ nghĩ như thế nào cũng không đáng để quan tâm. Ngoại trưởng Hungary đồng thời lưu ý, nước này tiếp đón đại sứ các nước với mong muốn họ sẽ có cư xử phù hợp và tập trung vào công việc của họ để cải thiện mối quan hệ song phương. Hungary, một quốc gia phụ thuộc chủ yếu vào nguồn năng lượng từ Nga, đã nhiều lần lên tiếng phản đối các biện pháp trừng phạt của phương Tây áp đặt lên Moscow liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine. Theo chính quyền Budapest, những lệnh trừng phạt đang không thực sự làm suy yếu Nga, mà thay vào đó là tàn phá nền kinh tế của EU. Gần đây, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán đã công khai chỉ trích Đức vì cam kết gửi 14 xe tăng Leopard 2 đến Ukraine. Nhà lãnh đạo cho rằng động thái này đang biến phương Tây trở thành một bên tích cực tham gia vào xung đột. Theo ông Orbán, thay vì tiếp tục vũ trang cho Kiev, phương Tây cần theo đuổi một lệnh ngừng bắn và tiến trình đàm phán hòa bình ở Ukraine. Cũng trong ngày 3 tháng 2, Reuters đưa tin, Na Uy đã đặt mua 54 xe tăng Leopard 2 A7 do tập đoàn Krauss Maffei Wegmann của Đức sản xuất để thay thế số xe tăng đời cũ mà nước này chuyển giao cho Ukraine. Phát biểu trong chuyến thăm đến căn cứ quân sự Rena hôm 3 tháng 2, Thủ tướng Na Uy Jonas Gahr Støre cho biết, chúng tôi đang bị đặt trong tình huống an ninh nghiêm trọng nhất từ Thế chiến II. Chúng tôi cần sở hữu cùng loại xe tăng với các nước láng giềng Bắc Âu, cũng như nhiều đồng minh chủ chốt của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Thương vụ đồng thời củng cố hơn nữa mối quan hệ giữa chúng tôi và Đức. Giá trị thương vụ không được công bố. Theo kế hoạch, đợt giao hàng đầu tiên sẽ diễn ra vào năm 2026 và kéo dài đến năm 2031. Ban đầu, Na Uy dự định mua 72 chiếc xe tăng, nhưng sau đó, cuộc thảo luận kéo dài nhiều tháng, giới chức nước này quyết định giảm số lượng đặt xe tăng để gia tăng ngân sách cho việc mua máy bay trực thăng
máy bay không người lái và pháo tầm xa. Cùng chuyển sang các tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Trước tiên là tại khu vực Đông Bắc Á, nơi chứng kiến sự leo thang không ngừng giữa Bình Nhưỡng và khối liên minh Washington, Seoul, Tokyo trong thời gian qua. Reuters đưa tin, Mỹ và Hàn Quốc hôm 3 tháng 2 đã triển khai cuộc tập trận không quân lần thứ 2 trong tuần này, bất chấp lời cảnh báo từ Triều Tiên. Reuters dẫn thông báo của quân đội Hàn Quốc cho biết, cuộc tập trận diễn ra trên vùng biển Hoàng Hải, phía tây bán đảo Triều Tiên, với sự tham gia của các máy bay chiến đấu tiên tiến nhất của hai nước như F-35A từ Hàn Quốc cùng F-22 và F-35B từ Mỹ. Thông báo còn có đoạn, lực lượng không quân Mỹ-Hàn sẽ tiếp tục tập trận, tăng cường khả năng đối phó với các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên. Trước đó 2 ngày, Mỹ và Hàn Quốc đã tiến hành cuộc tập trận tương tự khác. Đáp trả, Triều Tiên cho rằng động thái của Washington và các đồng minh đang đẩy tình hình bán đảo Triều Tiên đến lằn ranh đỏ cực độ, cũng như biến nơi này thành một kho vũ khí khổng lồ. Theo đó, Bình Nhưỡng cảnh báo sẽ có phản ứng cứng rắn nhất theo nguyên tắc hạt nhân đối hạt nhân và đối đầu toàn diện đáp trả đối đầu toàn diện. Hiện Triều Tiên chưa đưa ra phản ứng về cuộc tập trận chung mới nhất của Mỹ và Hàn Quốc. Thời gian qua, Mỹ và Hàn Quốc đã liên tục triển khai các cuộc tập trận chung khi Triều Tiên tăng cường thử tên lửa đạn đạo, với số lần thử đạt mức kỷ lục khoảng 70 vụ trong năm 2022. Một số nguồn tin cho biết, Triều Tiên đã mở lại địa điểm thử nghiệm vũ khí hạt nhân, làm dấy lo ngại nước này sẽ tiến hành vụ thử hạt nhân lần đầu tiên kể từ năm 2017. Vừa qua, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã có cuộc gặp với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tại Điện Elysee ở thủ đô Paris. Tại đây, hai nhà lãnh đạo đã có những thảo luận về tình hình căng thẳng ở khu vực bờ Tây mà Israel có tranh chấp với Palestine. Theo tuyên bố của Điện Elysee, ông Macron đã bày tỏ thiện chí đoàn kết của nước Pháp với Israel khi nước này đang phải đối mặt với chủ nghĩa khủng bố. Ông Macron cho biết, Paris sẵn sàng góp phần vào các cuộc đàm phán giữa Israel và Palestine. Hôm 2 tháng 2, máy bay Israel đã tấn công dải Gaza để đáp trả vụ bắn tên lửa của Palestine. Vụ việc diễn ra chỉ vài ngày sau khi phía Mỹ đã kêu gọi các bên kiềm chế, ngăn chặn tình hình leo thang. Thời gian qua, giữa Israel và Palestine thường xuyên xảy ra căng thẳng như vụ một tay súng Palestine bắn chết 7 người Israel tại một giáo đường Do Thái ở Jerusalem, hay việc Israel đột kích vào bờ Tây khiến 10 người Palestine thiệt mạng. Ngoài ra, Liên Hợp Quốc đã yêu cầu Tòa án Công lý Quốc tế ICJ đưa ra ý kiến về những tranh chấp lãnh thổ giữa Israel và Palestine trong bối cảnh chính quyền Thủ tướng Netanyahu mở rộng thêm các khu định cư ở bờ Tây. Sau khi ICJ đồng ý xem xét tranh chấp, Tel Aviv đã lên tiếng phản đối kịch liệt sự can thiệp của ICJ. Liên quan đến các tin tức kinh tế nổi bật trên thế giới, Thủ tướng Đức Olaf Scholz hôm 3 tháng 2 đã có cuộc gặp với nữ Thủ tướng Italy Giorgia Meloni ở thủ đô Berlin. Tại đây, ông Scholz tuyên bố Liên minh châu Âu không muốn bị Mỹ đối xử tệ hơn Mexico hay Canada trong vấn đề thương mại. Sau nghi lễ đón tiếp bà Meloni, ông Scholz đã phát biểu rằng chúng ta đều không muốn tham gia một cuộc chạy đua giành trợ cấp, điều đó thật tồi tệ. Theo nhà lãnh đạo nước Đức, đạo luật giảm lạm phát của Mỹ đang đẩy các doanh nghiệp ở châu Âu vào thế bất lợi khi mất đi khả năng cạnh tranh. Ông nói, chúng tôi không muốn bị đối xử tệ hơn Mexico hay Canada. Liên minh châu Âu cũng đồng ý với quan điểm này. Trong khi đó, bà Meloni cho rằng châu Âu phải nhanh chóng tăng cường khả năng cạnh tranh trước các công ty Mỹ. Bà nói, Washington đang đối phó với tình hình kinh tế khó khăn bằng cách đầu tư các công ty, và giờ đây EU cũng phải làm gì đó để các doanh nghiệp của chúng ta tăng sức cạnh tranh. Vào tuần tới, các quốc gia Liên minh châu Âu sẽ tổ chức một hội nghị thượng đỉnh để thảo luận về kế hoạch tăng viện trợ cho khối doanh nghiệp, cũng như biện pháp để EU trở thành trung tâm sản xuất xe điện và các sản phẩm xanh khác. Hôm 1 tháng 2, Ủy ban châu Âu đã đề xuất các biện pháp bao gồm nới lỏng quy tắc viện trợ và tận dụng số quỹ hiện có của EU để đảm bảo doanh nghiệp châu Âu có thể cạnh tranh với những đối thủ đến từ Mỹ. Trích dẫn các báo cáo, Reuters cho biết tỷ lệ lạm phát hàng năm của Thổ Nhĩ Kỳ đã giảm xuống mức 57,68% trong tháng 1, nhưng đây vẫn là con số cao hơn nhiều so với dự kiến, dù trước đó các dự báo cho rằng tình hình lạm phát sẽ được cải thiện cho đến khi Tổng thống Tayyip Erdogan tái tranh cử vào tháng 5. Viện Thống kê Thổ Nhĩ Kỳ cho biết, so với tháng 12 năm ngoái, giá tiêu dùng đã tăng 6,65%, gần gấp đôi mức dự kiến là 3,8%.
Mức lạm phát tiêu dùng hàng năm của Thổ Nhĩ Kỳ được dự báo là 53,5%. Lạm phát tăng mạnh là do đợt tăng giá trong năm mới ở dịch vụ giao thông công cộng, các sản phẩm thuốc lá và thực phẩm. Dưới áp lực của chính phủ, các chuỗi cửa hàng tạp hóa lớn ở Thổ Nhĩ Kỳ đã giảm giá hàng trăm mặt hàng trong tháng vừa rồi. Nhưng các quan chức cho biết, việc này có thể diễn ra trong thời gian ngắn do chi phí tiếp tục tăng. Lạm phát của Thổ Nhĩ Kỳ tăng cao nhất trong 24 năm qua khi chạm mốc 85,5% vào tháng 10 năm ngoái. Theo kết quả thăm dò của Reuters, lạm phát ở Thổ Nhĩ Kỳ dự kiến sẽ nằm ở mức 41% vào cuối năm nay, gần gấp đôi so với mức 22% mà Ngân hàng Trung ương nước này đưa ra. Điều này đã làm gia tăng căng thẳng về chi phí sinh hoạt, vốn là mối quan tâm hàng đầu của các cử tri trước cuộc bầu cử Tổng thống và Quốc hội. Thưa quý vị, trong chuyến hành hương tới châu Phi, Đức Giáo hoàng Francis mới đây đã đặt chân đến Nam Sudan. Tại đây, người đứng đầu Hội Thánh La Mã đã có cuộc gặp với Tổng thống Salva Kiir và gia đình ông tại Tư Sinh hôm thứ Sáu. Đức Thánh Cha bắt đầu chuyến thăm chính thức Nam Sudan hôm thứ Sáu sau những ngày ở Cộng hòa Dân chủ Congo. Hàng chục ngàn người dân đã ca hát rao mừng khi đoàn xe chở Giáo hoàng Francis đi vào thủ đô Juba. Trong cuộc hành hương vì hòa bình có quy mô và ý nghĩa quan trọng trong lịch sử Hội Thánh Công giáo, bởi Congo và Nam Sudan đang là những điểm nóng ở châu Phi với căng thẳng bạo lực, thù hằn sắc tộc, tôn giáo, suy thoái kinh tế và những khó khăn về y tế, giáo dục. Sau cuộc xung đột kéo dài nhiều thập kỷ, Nam Sudan tuyên bố độc lập, tách khỏi Sudan từ năm 2011, nhưng chỉ 2 năm sau, cuộc nội chiến nổ ra, bất chấp những thỏa thuận hòa bình được ký năm 2018. Những cuộc giao tranh, tình trạng bạo lực xã hội và đói nghèo vẫn đang diễn ra ở quốc gia Bắc Phi này. Trong khi đó, ở Ấn Độ, hơn 1.800 người đàn ông mới đây đã bị bắt giữ tại bang Assam trong bối cảnh chính quyền địa phương triển khai chiến dịch trấn áp nạn tảo hôn. Thông tin được Reuters đăng tải. Reuters dẫn lời thủ hiến bang Assam, Himanta Biswa Sarman cho biết, cảnh sát bang đã tiến hành bắt 1.800 người đàn ông vì lấy vợ tuổi vị thành niên dưới 18 tuổi hoặc dàn xếp những cuộc hôn nhân như vậy. Tảo hôn là nguyên nhân chính làm gia tăng tình trạng mang thai ở trẻ em, từ đó gây ra tỷ lệ tử vong cao ở người mẹ và trẻ nhỏ. Ông Sarman nhấn mạnh, đồng thời nói thêm những người bị bắt thuộc nhiều tôn giáo và dân tộc khác nhau. Theo luật Ấn Độ, kết hôn dưới 18 tuổi là bất hợp pháp, nhưng nhiều người bất chấp vi phạm công khai. Liên Hợp Quốc nhận định, Ấn Độ là quốc gia có số cô dâu ở tuổi vị thành niên nhiều nhất thế giới. Trong một báo cáo năm 2020, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cho biết, mỗi năm nước này có gần 1,5 triệu trẻ em gái kết hôn. Tại bang Florida, Mỹ, Florida Keys, dạng san hô lớn thứ 3 thế giới, là môi trường sống của hàng triệu loại động thực vật. Tuy nhiên, một đợt bùng phát bệnh mất san hô đã khiến cho 20 loài động vật, thực vật và dạng san hô đối mặt với nguy cơ biến mất. Thông tin được CBS đăng tải. Giám đốc Trung tâm Động vật, Khoa học và Môi trường của Disney, ông Andrew Stamper cho biết, căn bệnh mất mô san hô đang lan rộng khắp Florida Keys. Đây thực sự là hiện tượng đáng sợ, nó giống như một đám cháy rừng đang bùng phát. Theo ông Stamper, hiện tượng này gây nguy hiểm cho ngư nghiệp và nguồn cung cấp thực phẩm của bang Florida. Ông nói, điều khó khăn là chúng tôi không biết căn bệnh này xuất phát từ đâu. Để cứu rạn san hô, các nhà khoa học đã đưa một số loài đến phòng thí nghiệm ở Orlando. Các nhà khoa học đã nỗ lực tạo ra điều kiện nuôi dưỡng san hô giống như khi chúng còn ở ngoài biển. Ông Jim Kinsler, người phụ trách thủy cung SeaWorld Orlando cho biết, đây thực chất là một ngân hàng gen. Chúng tôi đang cố gắng để bảo vệ gen di truyền của những loài san hô này để thế hệ sau của chúng có thể được đưa trở lại đại dương. Đến với những chuyển động văn hóa thể thao quốc tế, thưa quý vị, sau 2 năm gián đoạn vì dịch bệnh, cuộc diễu hành mừng Tết Nguyên đán ở Singapore đã trở lại vào tối thứ Sáu vừa qua. Những chiếc xe được trang trí bắt mắt, lấy cảm hứng từ thỏ, con vật tượng trưng cho năm âm lịch 2023, cùng với sự tham gia của đông đảo nghệ sĩ, tạo nên một khung cảnh lễ hội tươi vui và nhộn nhịp. Được tổ chức thường niên, Chingay trong cách gọi của người Phúc Kiến Trung Quốc có nghĩa là nghệ thuật hóa trang, chỉ đám xước được cử hành nhằm tôn vinh các vị thần, cầu cho một năm mới bình an, mưa thuận gió hòa. Ngày nay, hoạt động này được tổ chức thường niên trong dịp đầu năm mới của cộng đồng người gốc Hoa sinh sống ở Singapore, Malaysia và nhiều nơi trên thế giới. Cuộc diễu hành Chingay năm nay thu hút người tham dự bởi những màn biểu diễn lân sư rồng và các tiết mục múa hiện đại. Năm 2021 và 2022, do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, khán giả chỉ được xem diễu hành qua màn ảnh truyền hình.
Xem trực tiếp thế này thú vị hơn nhiều so với xem qua TV. Thật tốt khi chúng tôi lại một lần nữa được tham gia buổi diễu hành mừng năm mới, gặp gỡ và chúc nhau những điều may mắn. Thủ tướng Singapore, ông Lý Hiển Long cũng có mặt tại sự kiện. Chương trình mừng Tết Nguyên đán ở Singapore bắt đầu từ ngày 21 tháng 1 vừa qua, nhằm ngày đầu tháng Giêng âm lịch và kéo dài trong suốt 2 tuần. Trong khi đó, một cuộc triển lãm tiết lộ những bí mật về chế độ nô lệ trong thời kỳ thuộc địa Hà Lan với những hiện vật thuộc Bảo tàng Rijksmuseum Amsterdam đã được trưng bày tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở thành phố New York. Cuộc triển lãm với tên gọi 10 câu chuyện có thật về chế độ nô lệ thời kỳ thuộc địa Hà Lan sẽ mở cửa tại sảnh dành cho khách tham quan đến trụ sở Liên Hợp Quốc từ ngày 27 tháng 2 đến 30 tháng 3, như một phần trong chương trình hành động của Liên Hợp Quốc về nạn buôn bán nô lệ xuyên Đại Tây Dương. Việc nhận ra sự hiện diện của chế độ nô lệ xuyên suốt lịch sử hình thành và phát triển của nhân loại là vô cùng quan trọng. Chúng tôi cảm ơn Liên Hợp Quốc vì đã tạo ra sự quan tâm của thế giới đến vấn đề này thông qua triển lãm. Tổng Giám đốc Bảo tàng Rijksmuseum, ông Taco Davis chia sẻ. Triển lãm kể các câu chuyện về chế độ nô lệ bằng cách đi sâu vào câu chuyện cuộc đời của 10 con người khác nhau, từ người lao động khổ sai cho đến những người giàu có. Triển lãm mang đến cái nhìn chân thực và toàn diện về cuộc sống của những người bị bắt làm nô lệ, lên án hành động bóc lột sức lao động tồn tại dưới nhiều hình thức khác nhau qua từng giai đoạn, từ thế kỷ 17 đến 19 ở Brazil, Suriname, Caribe cho đến Nam Phi, châu Á và Hà Lan. Còn ở Brazil, lễ hội hóa trang nổi tiếng tại thành phố Rio de Janeiro năm nay được kỳ vọng sẽ thu hút hàng chục nghìn lượt du khách và tạo ra lợi nhuận lớn nhất từ trước đến nay. Điều đó mang lại sự phấn khởi cho người dân địa phương, nhất là sau 2 năm nền kinh tế quốc gia lao đao vì dịch Covid-19. Công ty du lịch thành phố Rio de Janeiro, Rio Tour, ước tính nguồn thu từ lễ hội hóa trang Carnaval Brazil sẽ vào khoảng 5 tỷ Real, tương đương hơn 973 triệu đô la Mỹ, biến sự kiện trở thành lễ hội hóa trang lớn nhất thế giới từ trước đến nay. Kỳ vọng của chúng tôi vào sự kiện sắp tới rất lớn và hy vọng thế giới sẽ được chứng kiến một ngày hội Carnival lớn nhất từ trước đến nay. Theo Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế IATA, khoảng 80.000 lượt khách sẽ đến Rio de Janeiro trong các dịp lễ hội hóa trang năm 2023, vượt qua những cột mốc từng đạt được trước đại dịch. Năm 2020, theo dữ liệu từ IATA, có khoảng 55.000 lượt khách đến Rio thời điểm diễn ra Carnival. Lễ hội hóa trang lớn nhất Brazil đã bị hủy bỏ năm 2021 do dịch Covid-19, giáng một đòn nặng vào nền kinh tế đang đứng trước nhiều thách thức. Lễ hội hóa trang tại Rio năm nay diễn ra từ 17 tháng 2 đến 25 tháng 2. Cuối cùng, hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về World Marathon Challenge, được đánh giá là cuộc chạy marathon khắc nghiệt nhất hành tinh khi người tham gia sẽ phải hoàn thành 7 cuộc chạy ở 7 lục địa, từ vùng băng giá Nam Cực cho đến nắng nóng như thiêu như đốt ở châu Đại Dương. Và những hình ảnh về cuộc thi này sẽ thay cho lời kết của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Sự kiện World Marathon Challenge năm nay đưa các vận động viên xuất phát từ vùng Novo Nam Cực qua Cape Town ở châu Phi, thành phố Perth xinh đẹp của Úc, đến Dubai hoa lệ ở Trung Đông, về Madrid cổ kính của châu Âu, sang Fortaleza, Nam Mỹ và kết thúc tại thành phố biển Miami của Hoa Kỳ. Sự kiện đầu tiên ở Nam Cực khai mạc vào ngày 31 tháng 1 lúc 0 giờ 22 phút và dự kiến kết thúc vào ngày 6 tháng 2 tại bang Florida. Sự chênh lệch nhiệt độ và múi giờ là điều các vận động viên phải đối mặt khi tham gia cuộc chạy này. Họ cũng bị thiếu ngủ và mệt mỏi sau mỗi cuộc đua, phải tận dụng khoảng thời gian ngủ và nạp năng lượng trên máy bay. Đó là một thử thách, nhưng cũng là trải nghiệm đáng nhớ với tất cả. Theo ban tổ chức, đã có hơn 50 vận động viên đến từ 14 quốc gia đăng ký tham dự, bao gồm cả những vận động viên chạy xe đạp và đi xe lăn. Theo điều lệ, người chiến thắng sự kiện là người có tổng thời gian chạy ngắn nhất. Sau chặng thi đấu thứ 3 tại Perth, vận động viên người Mỹ David Kigore dẫn đầu hạng mục của nam, trong khi đồng hương Deirdre Kinney dẫn đầu cuộc đua của nữ.